Ở đây em có được một cái đầu máy cắt cỏ của TG18 với các bác. Đó, cái này là đầu máy hèn bãi luôn. Đó, cái hiệu của nó các bác. Này đầy đủ như thế này. Đầu máy thì bên em về thì sẽ dọn nổi cho các bác. Mình về mình lắp vô cái đầu máy của bác có bị hư thì mình lắp nó vô, hoặc mình độ chế qua nhiều cái máy khác cũng rất ok luôn các bác. Đó, con này là 545.000 thôi. Bây giờ em giật nổ luôn nha các bác. Có 545.000. Em bật em cắt cái đã. Đó, đã nhận nổi như thế này luôn nha các bác. Đó. Bác nào mình chốt con này thì cứ nhanh tay liên hệ em có côn cho bác luôn nha.